Tôi may mắn có một tuổi thơ rất là đẹp, rất bình yên ở làng quê xóm nhỏ. Với những buổi trưa hè đầu giang nắng chang chang trốn đi chơi, lang thang quanh xóm làng. Những buổi tối 5-10 tạt lon, chơi u ngoài đường, hét hò inh ỏi cả góc trời. Những bóng cây xanh mát rượi, nơi chúng tôi leo trèo, làm lều dưới gốc cây, rồi cả trên cây luôn. Và cả những ngày vào rừng lội suối, lang thang hái quả. Ngày nắng hay ngày mưa, chúng tôi đều cứ nhung nhung ngoài đường, dù chờ đợi ở nhà là cây roi đang chờ sẵn, nhưng vẫn rất lì đòn. Đi chơi thì vẫn cứ trốn đi thôi. Này, chứ không có ai cứu tôi đi mà cứ để tôi cô đơn à. Những khoảnh khắc đó khi ấy không có máy ảnh hay điện thoại để ghi lại, nhưng đó được lưu giữ tận sâu trong ký ức của mỗi đứa trẻ chúng tôi. Những kỷ niệm đẹp chẳng thể nào quên. Ngày ấy thiếu thốn đủ thứ, nhưng mà trái tim chúng tôi khi ấy lại ngập tràn niềm vui và hạnh phúc. Bây giờ thì mọi thứ đều rất là đủ đầy, rất nhiều lựa chọn để giải trí và thư giãn, nhưng niềm vui thực sự lại càng ít hơn, càng khó tìm hơn. Nên trong khả năng mình có thể, tôi gắng lưu giữ lại những kỷ niệm đẹp cho mấy nhóc cháu nhà tôi và bạn bè của chúng. Có kỷ niệm tuổi thơ gần gũi với thiên nhiên, cây cối sân vườn, để chúng cứ vô tư hồn nhiên là một đứa trẻ, tìm thấy niềm vui trong những điều giản dị và chân thật. Để sau này khi những đứa trẻ ấy trở thành người lớn, chúng có một điểm tựa tuổi thơ ấm áp để nhớ về, để đứng vững trước những giông bão cuộc đời. Ý tưởng là một chuyện, nhưng thực tế lại là một chuyện rất là khác. Khi thực sự quay từ nhỏ mới thấy nó khó cỡ nào. Là hỏi có nhà được sân phòng. Ơ cái đó chị nói ở đây nói. Đỉnh ghê. Cái nhóc báo quá báo luôn, chả đứa nào biết dựng lều ấy. Thế là tôi phải loay hoay phân bổ nhiệm vụ cho các nhóc, sắp xếp dây cột thế nào, vị trí ra sao, xếp mái ở đâu. Rồi tôi cũng bay vào làm luôn. Các nhóc nhỏ hơn thì náo loạn xung quanh, gọi tên tôi inh ỏi lên. Mọi thứ cứ rối tung rối mù lên luôn. Nên cái lều khi dựng xong trông cũng hơi xơ xác và tơi tả, nhưng tôi vẫn thấy nó rất là dễ thương. Có lẽ vì có những tâm hồn vô tư trong trẻo đang ngồi trong đó. Từ đi lại nhìn này. Cái đồng tiếp có máu chì không? Một đầu máu chì luôn nè. Đây có cân vẽ động vật. Đây nó vừa bật lên cái nào chỉ vừa có hỏi. Lên đi này, biết như nào rồi. Còn mẹ em vẽ đây này, đâu vẽ xem nào. Ở sức lên. Khanh ra Khanh.
kiếm cái rổ sang. Kiếp nạn thứ hai khi quay video của tôi là tụi nhóc ồn khủng khiếp, gọi tôi ý ới từ góc vườn này qua góc vườn kia, làm tôi chạy qua chạy lại hết cả hơi luôn. Giọng mấy nhóc âm lượng rất là to luôn, đến nỗi mà có lúc tôi bị ù tai luôn mà. Rớt bè rau rồi. Tôi tự dưng thấy chột dạ khi nghĩ lại hình như mình hồi nhỏ cũng nói chuyện y chang như vậy. Giờ càng lớn thì giọng càng trầm và khàn xuống rồi. Dù hơi nhỏ nhưng mà tụi nhóc cũng siêu dễ thương và vâng lời, cũng chăm chỉ chịu khó, nhờ gì là làm đó liền. Được cái chơi xong là cả lũ cũng chuẩn hết, không còn một mống nào, để lại bãi chiến trường cho tôi dọn gì đó. Gọi là dàn báo thủ quả là không sai mà. Đoạn hái rau rửa rau thì cũng khá là êm xuôi, chắc do phần này cũng đơn giản dễ làm. Min chia gió đi. Đến khúc gầy bếp nấu ăn thì chính tôi cũng không nhớ là nên kê 4 viên gạch lên cao để bếp có đủ độ thoáng oxy cho lửa cháy. Nhiều lá khô càng tốt nè. Cho miếng mỡ vào. Thôi cho. Vậy là với 2 viên gạch thấp lè tè và nhét đầy củi khô vào, cái bếp nó khói mịt mù, khói bất tận luôn. Mắt đứa nào cũng cay xè vì khói. Đã thế còn cứ nhét củi vào quạt khí thế, làm khói cũng bay mịt mù theo luôn. Nóng tay quá. Tức quen ủi không? Thì Để em bóp ổi. Em đưa đây. Đây. nó nè không. Để rồi. Bỏ đi trời. Một ít. Nấu canh thì có vẻ đỡ toang hơn, nhìn cũng ổn ổn. Coi tụi nhóc nấu ăn nè, nó không nên thơ một tẹo nào luôn. Con này chơi giống ấy quá. Mà còn rất là dễ tưởng tượng qua hình ảnh khác luôn đấy. Nhét, bỏ đây, nhét vào, bỏ đây. Xem, nhét. Quay đi. Chứ được quá. Nổ rồi. Luôn ra luôn. Trông thì không hấp dẫn lắm, nhưng khi ăn thì lại rất ngon nha. Cả bầy đều bất ngờ về độ ngon của nó. Có lẽ là do tụi nhỏ tự tay hái rau, sơ chế, rồi nấu lên. Nó ngon ở những giọt mồ hôi vất vả tự tay làm ra. Bao nhiêu mồ hôi nước mắt khói bụi Khói mùi khói. Tuy hoạt động này có hơi vật vã với tôi và tụi nhỏ, nhưng hy vọng đây cũng là một kỷ niệm đẹp với các nhóc, giúp tụi nhỏ tạm rời xa công nghệ, rời xa cuộc sống tiện nghi hiện đại, để chúng có thể trân trọng và biết ơn những điều đang có. Cũng là học cách kiên trì, cố gắng khi làm một việc gì đó. Ăn no nê thì tụi nhóc lại bày trò quánh bài. Vâng, chính là cái trò quánh bài bôi nhọ nhồi. Lúc đầu mặt đứa nào cũng sáng láng, ngoan xinh yêu như thế, vậy mà sau đó nhìn đứa nào cũng bặm trợn vậy á. Trông vậy lại thầy dễ thương quá chừng. Tôi lại được dịp cười nắc nẻ, cười không biết trời đất luôn. Không chỉ các nhóc nhận về niềm vui, mà chính tôi cũng nhận lại quá chừng sự ấm áp và kỷ niệm đẹp. Cảm ơn dàn báo thủ mầm non ở quê nhà nhé. Báo ơi là báo, nhưng cũng đáng yêu ơi là đáng yêu.